Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một câu hỏi nghe có vẻ hơi ngược đời. Liệu một nhà tư tưởng từ thế kỷ 19 có thực sự mang lại cho chúng ta một bộ công cụ hữu ích để giải mã thế giới siêu kỹ thuật số hiện nay hay không? Thật sự đấy, câu hỏi cốt lõi là đây, tại sao lại là Marx? Giữa một thế giới đang lao về phía trước với tốc độ chóng mặt, việc nhìn lại một nhân vật tưởng chừng như đã thuộc về quá khứ có vẻ là một điều khá kỳ lạ. Nhưng hãy cứ thử xem, biết đâu lại có điều gì đó sâu sắc hơn ẩn sau vẻ ngoài có vẻ lạc hậu này. Nhìn vào đây thì sự khác biệt là một trời một vực, đúng không? Một bên là thế giới của nhà máy, khói bụi và những dòng điện báo chậm chạp mà Marx đã phân tích. Còn thế giới của chúng ta thì lại vận hành bằng những thuật toán vô hình và các nền tảng số tức thời. Vậy làm thế nào mà một bộ lý thuyết về cái cũ lại có thể áp dụng được cho cái mới? Đây là lộ trình của chúng ta hôm nay nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách đối mặt thẳng thắn với sự hoài nghi. Sau đó xem xét các khái niệm của Marx như là một bộ công cụ phân tích. Tiếp theo, chúng ta sẽ thử dùng bộ công cụ đó, xem xét các lập luận phản bác sắc bén và cuối cùng kết nối tất cả lại với nhau. Ok, bắt đầu với phần 1 nào. Rất nhiều người có xu hướng gạt bỏ những ý tưởng cũ chỉ vì chúng cũ. Nhưng liệu đó có phải là một cái bẫy trong tư duy hay không? Phải thừa nhận là khi nhắc đến Marx, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến những thứ gì đó khá là cực đoan, sai lầm hay đơn giản là lỗi thời rồi. Các nhà phê bình cho rằng nó không còn phù hợp với kinh tế hiện đại nữa. Đây là một quan điểm rất phổ biến và chúng ta cần phải nhìn nhận nó ngay từ đầu. Nhưng chính điều này lại dẫn chúng ta đến một điểm cực kỳ quan trọng. Động lực của Marx không phải là của một học giả chỉ ngồi trong tháp Nga. Ông ấy xem lý thuyết là một công cụ để hành động. Ông muốn mổ xẻ các cấu trúc xã hội không chỉ để hiểu chúng mà còn để tạo ra sự thay đổi. Đây chính là chìa khóa để hiểu cách tiếp cận của chúng ta ngày hôm nay. Vậy nên, hãy chuyển sang phần 2. Thay vì tranh cãi về hệ tư tưởng, chúng ta hãy thử coi các khái niệm của Marx như một bộ công cụ phân tích, giống như một chiếc kính hiển vi để soi vào các hiện tượng đương đại và xem chúng ta có thể thấy được gì. Công cụ đầu tiên trong bộ đồ nghề này là sự tha hóa. Nghe thì có vẻ hơi trừu tượng, nhưng nó không chỉ là cảm giác chán việc đâu nhé. Theo Marx, đó là một tình trạng có tính hệ thống, nơi công việc tuốt đi khả năng sáng tạo của con người, biến họ thành một bánh răng trong cỗ máy, tách rời họ khỏi mục đích và sản phẩm cuối cùng. Và đây là một ví dụ không thể nào rõ hơn. Cứ hình dung một anh tài xế công nghệ xem. Công việc của anh ta bị điều khiển hoàn toàn bởi thuật toán, không có mối liên hệ nào với khách hàng ngoài vài phút giao dịch. Hiệu suất thì bị đo đếm từng giây. Thậm chí một hợp tác xã tài xế còn gọi cái tính năng theo dõi trực tiếp là nhà tù của họ. Đó chính là sự tha hóa trong thế kỷ 21. Công cụ thứ hai và có lẽ là quan trọng nhất, giá trị thặng dư. Nói một cách nôm na thế này, lợi nhuận không tự dưng mà có. Nó đến từ sự chênh lệch giữa giá trị mà người lao động tạo ra và tiền lương mà họ được trả. Cái phần chênh lệch đó, giá trị thặng dư, chính là nguồn gốc của lợi nhuận. Giờ áp dụng vào thế giới số nhé. Mấy nền tảng như Facebook, TikTok, họ làm giàu bằng cách nào? Họ có bán hàng hóa vật chất đâu. Giá trị của họ đến từ chính chúng ta, từng mỗi cú lướt, mỗi cái like, mỗi video chúng ta đăng lên mà không được trả đồng nào. Nhìn dưới lăng kính này thì đó chính là một hình thức khai thác giá trị thặng dư vô cùng tinh vi. Ok, giờ đã có đồ nghề rồi, chúng ta hãy chuyển sang phần 3 và thử áp dụng chúng vào một vài vấn đề nóng hổi của kinh tế hiện đại. Hãy nói về câu chuyện thượng lưu hóa ở San Francisco, một nơi tuyệt vời để sống, đúng không? Nhưng khi các nhân viên công nghệ lương cao ồ ạt kéo đến, giá nhà đất tăng vọt. Kết quả bi thảm là tầng lớp lao động, đặc biệt là các cộng đồng thiểu số, bị đẩy ra khỏi chính thành phố mà họ đang phục vụ. Họ buộc phải sống xa hơn, đối mặt với những chuyến đi làm hàng ngày vô cùng mệt mỏi. Và cái kết quả của nó thật đáng kinh ngạc. Nó tạo ra đúng cái mà Marx đã từng mô tả trong cuốn Tư bản luận, một tầng lớp người hầu thời hiện đại. Một nhóm lớn người lao động lương thấp phải di chuyển rất xa để phục vụ cho một nhóm nhỏ tinh hoa giàu quá. Nó tái tạo lại một cấu trúc giai cấp mà chúng ta cứ ngỡ đã lùi xa vào quá khứ. Tất nhiên rồi, để phân tích một cách công bằng thì không thể nào chỉ nhìn một phía được. Giờ, ở phần 4, chúng ta sẽ xem xét những lập luận phản bác mạnh mẽ nhất chống lại sự phù hợp của Marx. Vậy, điểm mấu chốt là gì? Nhìn vào số liệu này xem, nó cho thấy một điều khá là bất ngờ. Suốt 50 năm qua ở Mỹ, tỷ lệ thu nhập mà người lao động nhận được so với giới chủ, nó gần như không đổi, cứ loanh quanh 70%. Điều này dường như thách thức trực tiếp dự đoán của Marx rằng phần của tư bản sẽ ngày càng tăng, trong khi phần của lao động sẽ ngày càng teo tóp lại. Và không chỉ có vậy, các nhà phê bình còn chỉ ra hàng loạt các dự đoán khác của Marx đã trật lất.
Thay vì người lao động ngày càng nghèo đi, thì thực tế mức sống lại tăng lên đáng kể trong lịch sử. Các cuộc khủng hoảng sản xuất thừa cũng không làm sụp đổ toàn bộ hệ thống. Và dù có các công ty độc quyền, sự cạnh tranh và đổi mới vẫn liên tục thách thức họ. Một ví dụ kinh điển này, J.K. Rowling. Đúng là bà ấy đã trở nên siêu giàu. Nhưng câu chuyện không chỉ có thế. Bà ấy cũng tạo ra niềm vui, giá trị cho hàng triệu người đọc, sẵn sàng bỏ tiền mua sách. Nó cho thấy chủ nghĩa tư bản không phải lúc nào cũng là người này được, người kia mất. Nó có thể là một trò chơi mà cả người sáng tạo lẫn người tiêu dùng đều có lợi. Vậy sau khi nghe cả hai luồng ý kiến, chúng ta quay lại câu hỏi ban đầu. Rốt cuộc thì sao? Bộ công cụ này có còn dùng được không? Và tại sao nó lại quan trọng vào đúng lúc này? Nhìn vào thế giới của chúng ta xem, căng thẳng và cạnh tranh ở khắp mọi nơi. Cái biểu đồ này chỉ là một lát cắt nhỏ, cho thấy chi tiêu quân sự toàn cầu đang leo thang. Đây không phải là một vấn đề riêng lẻ, mà là triệu chứng của một thế giới đang chịu những áp lực hệ thống cực lớn. Sự thật là chúng ta đang sống trong một thế giới của các cuộc khủng hoảng chồng chéo, bất bình đẳng kinh tế, AI có thể thay thế con người, chính trị thì phân cực, rồi nguy cơ xung đột. Trong một bối cảnh hỗn loạn như vậy, nhu cầu về những công cụ phân tích sắc bén để hiểu được các động lực ngầm lại càng trở nên cấp thiết. Đúng như tạp chí Triple C nhận xét, thế kỷ 21 cho đến giờ là một thế kỷ của khủng hoảng. Điều này không có nghĩa là mọi thứ Marx nói đều đúng, nhưng nó cho thấy chúng ta thật sự cần những lăng kính phê phán để hiểu được các lực lượng đang định hình thế giới của mình. Và có lẽ, cuối cùng, giá trị lớn nhất của bộ công cụ này không phải là để đưa ra câu trả lời, mà là để giúp chúng ta đặt ra những câu hỏi đúng. Khi công nghệ đang thay đổi mọi thứ, thì câu hỏi cốt lõi vẫn luôn là ai là người hưởng lợi và ai đang bị bỏ lại phía sau. Việc suy ngẫm về câu hỏi đó có lẽ chính là di sản phù hợp nhất của Marx